Phường Lý Văn Lâm, một đơn vị hành chính nổi bật tại thành phố Cà Mau, đã trải qua quá trình sáp nhập để trở thành trung tâm kinh tế văn hóa và nông nghiệp quan trọng của tỉnh Cà Mau. Với sự đổi mới về địa giới và định hướng phát triển bền vững, phường Lý Văn Lâm mang đến nhiều tiềm năng và cơ hội cho cư dân cũng như nhà đầu tư. Ở video hôm nay, mình mời các bạn khám phá phường Lý Văn Lâm của tỉnh Cà Mau để xem những hình ảnh mới nhất của phường Lý Văn Lâm sau sáp nhập như thế nào nhé. Hiện mình đang đi trên tuyến đường nông thôn ven theo kênh sáng Lương Thế Trân, địa bàn của phường Lý Văn Lâm, tỉnh Cà Mau. Phường Lý Văn Lâm được thành lập dựa trên quá trình sắp xếp và sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã tại tỉnh Cà Mau. Quá trình này nhằm tinh gọn bộ máy hành chính, nâng cao hiệu quả quản lý và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội. Phường Lý Văn Lâm mới được hình thành từ việc sáp nhập toàn bộ phường 8, xã Lý Văn Lâm và một phần xã Lợi An thuộc huyện Trần Văn Thời, tạo nên một đơn vị hành chính mới với diện tích là 45,42 km², dân số là 50.684 người, mật độ dân số đạt 1.115 người trên 1 km². Phường Lý Văn Lâm được đặt theo tên anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lý Văn Lâm. Ông sinh năm 1941 tại ấp Dòng Kè của xã Lợi An. Ông đã hy sinh anh dũng trong kháng chiến và tên của ông được chính quyền và nhân dân Cà Mau đặt tên cho xã, nay là phường Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Trước khi trở thành phường, xã Lý Văn Lâm đã có bề dày lịch sử thuộc huyện Châu Thành sau năm 1975. Sau đó được sáp nhập vào thị xã Cà Mau từ năm 1983. Quá trình điều chỉnh địa giới qua nhiều năm đã giúp khu vực này phát triển mạnh mẽ, đặc biệt trong lĩnh vực nông nghiệp và thương mại. Phường Lý Văn Lâm nằm ở phía tây nam của thành phố Cà Mau, phía đông giáp phường An Xuyên, phía tây giáp xã Khánh An, phía nam giáp xã Lương Thế Trân, phía bắc giáp xã Hồ Thị Kỷ. Một vị trí chiến lược giúp phường dễ dàng kết nối với các khu vực trung tâm và các xã lân cận. Với địa giới hành chính mở rộng sau sáp nhập, phường Lý Văn Lâm không chỉ giữ vai trò quan trọng trong quản lý hành chính mà còn là điểm nhấn về kinh tế và văn hóa của khu vực. Diện tích lớn cùng dân số đông đảo đã tạo nên một phường Lý Văn Lâm năng động, sẵn sàng cho những bước tiến mới trong tương lai.
phường Lý Văn Lâm được biết đến như một trung tâm nông nghiệp của thành phố Cà Mau. Đặc biệt, nổi tiếng với các sản phẩm nông sản chất lượng cao như dưa hấu và gạo sạch. Năm này hình như là được mùa tái lớn lớn không ha? Dưa Việt Gáp á. Cái này là giống mình đưa vào ô cốp đó phải không? Giống An Tiên, dưa An Tiên ngày xưa mình á. Dưa hấu trồng tại phường Lý Văn Lâm được biết đến với màu đỏ tươi, trái lớn, thịt chắc và vị ngọt đặc trưng. Nhờ vào điều kiện khí hậu và thổ nhưỡng đặc biệt của khu vực, sản phẩm này đã đạt chứng nhận Việt Gáp và được gắn mã QR để truy xét nguồn gốc, giúp nâng cao giá trị thương hiệu và mở rộng thị trường tiêu thụ. Gạo sạch ông Muộn sản xuất tại ấp Ông Muộn đã được công nhận là sản phẩm ô cốp 4 sao vào năm 2023. Hiện nay, hợp tác xã tại đây đang nỗ lực nâng cấp sản phẩm lên tiêu chuẩn 5 sao, đồng thời giới thiệu trên các sàn thương mại điện tử để tiếp cận khách hàng trên toàn quốc. Sau sáp nhập, phường Lý Văn Lâm đã được đầu tư mạnh mẽ vào cơ sở hạ tầng, từ hệ thống giao thông, điện, nước đến các tiện ích công cộng nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân. Các tuyến đường bê tông rộng rãi kết nối với trung tâm thành phố Cà Mau và các khu vực lân cận đã được nâng cấp và mở rộng, giúp người dân dễ dàng di chuyển hàng hóa, đặc biệt là các sản phẩm nông nghiệp như dưa hấu và gạo. Hiện nay, phường Lý Văn Lâm đang triển khai các mô hình công nghệ số như lắp đặt camera giám sát an ninh thông minh và cung cấp mạng Wi-Fi miễn phí tại các điểm công cộng. Những tiện ích này góp phần xây dựng hình ảnh một phường hiện đại, đáp ứng nhu cầu của cư dân trong thời đại số hóa. Phường Lý Văn Lâm không chỉ nổi bật về kinh tế mà còn mang đậm bản sắc văn hóa miền Tây sông nước. Sau sáp nhập, cộng đồng dân cư tại đây đã đoàn kết để bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, đồng thời xây dựng một môi trường sống văn minh, thân thiện, tạo nên một phường Lý Văn Lâm đầy sức sống và gắn kết.
Đây là con kênh ven theo tuyến lộ nông thôn, phường Lý Văn Lâm. Rau muống được người dân trồng rất nhiều, dọc theo tuyến kênh.
Đến đây là ủy ban của phường Lý Văn Lâm, tỉnh Cà Mau. Cầu Lý Văn Lâm. Ủy ban của phường Lý Văn Lâm, tỉnh Cà Mau. Qua cầu Lý Văn Lâm là tuyến đường Lê Văn Tám, phường Lý Văn Lâm. Từ cầu Lý Văn Lâm đi khoảng 500 m thì đến quốc lộ 1A. Đến đây mình chạy dọc theo quốc lộ 1A về hướng cầu Lương Thế Trân. Đây thuộc ấp Bà Điều của phường Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Với lợi thế về vị trí hạ tầng, các khu đô thị như Bạch Đằng,
tại ấp Bà Điều đang trở thành điểm hấp dẫn cho các nhà đầu tư bất động sản. Dân số tăng, giao thương sôi động là nền tảng để bất động sản địa phương phát triển ổn định. Hiện nay, với hệ thống giao thông thuận lợi đã giúp kết nối vùng nông thôn với thành thị đi lại dễ dàng và nhanh chóng, tạo điều kiện cho phát triển kinh tế xã hội và ổn định cuộc sống của người dân.
Đến đây là hết địa bàn của phường Lý Văn Lâm. Và đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.